Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Động đất là hiện tượng thiên tai đáng sợ, gây nhiều thiệt hại lớn về người và của. Kể từ năm 2000, nhiều trận động đất kinh hoàng đã xảy ra trên khắp thế giới, gây nhiều đau thương cho nhân loại. Và mới đây nhất, Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đang phải trải qua khoảng thời gian tồi tệ nhất, với trên 37.000 người thiệt mạng do động đất, và con số vẫn chưa dừng lại ở đó. Để biết sự đáng sợ như thế nào khi có động đất, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá những cơn địa chấn diễn ra như thế nào và đáng sợ ra sao. Camera vô tình quay lại cảnh tượng đáng sợ khi động đất xảy ra. Izmir, Thổ Nhĩ Kỳ. Với vị trí địa lý nằm trên đỉnh của các đường đứt gãy trong cấu tạo địa chất, Thổ Nhĩ Kỳ thường xuyên phải trải qua các trận động đất. Năm 2020, tại thành phố Izmir đã xảy ra một trận động đất 7,0 độ Richter, khiến hơn 110 người thiệt mạng. Và gần nhất vào ngày 6 tháng 2, trận động đất 7,8 độ Richter đã khiến cả Thổ Nhĩ Kỳ rung chuyển, khi làm sụp đổ trên 12.000 tòa nhà, gây tử vong trên 30.000 người. Từ hình ảnh camera quay được tại nhà ở hay nơi làm việc, mọi thứ vẫn bình thường cho đến khi mặt đất và các vật xung quanh bắt đầu rung chuyển. Còn mọi người thì hoảng sợ và tìm nơi ẩn nấp. Hai người phụ nữ trong phòng làm việc này đã ôm nhau sợ hãi. Còn căn phòng này thì trông như có một thế lực siêu nhiên đang điều khiển mọi vật. Trong bệnh viện, mọi người chỉ biết ôm nhau cầu nguyện. Một nam streamer thì hoảng loạn bỏ của chạy lấy người. Trong khi mọi người cố chạy ra khỏi những căn nhà đang sụp đổ, nhưng ngoài đường cũng không ổn hơn chút nào. Khi những ngôi nhà sập xuống, khói bụi mù mịt gây nên cảnh tượng mà ơn giờ Việt Nam không có. Liên đoàn Doanh nghiệp và Kinh doanh Thổ Nhĩ Kỳ ước tính thiệt hại do trận động đất ngày 6 tháng 2 có thể lên tới 84,1 tỷ đô. Trong đó có 70,8 tỷ đô là chi phí sửa chữa hàng nghìn tòa nhà, 10,4 tỷ đô là thất thu của quốc gia và 2,9 tỷ đô là thiệt hại từ việc giảm ngày làm. Mexico. Năm 2017, đất nước Mexico trải qua trận động đất 7,1 độ Richter, xảy ra cách thủ đô của Mexico 120 km về hướng đông nam, khiến sông ngòi trong thành phố nổi sóng lớn. Nước sông cuồn cuộn như sóng biển và thuyền rung lắc giống tàu lượn siêu tốc do tác động của động đất. Trận động đất này đã khiến ít nhất 224 người thiệt mạng, hàng chục tòa nhà bị đổ, làm hỏng các đường ống dẫn ga, gây nên các đám cháy khắp thủ đô Mexico và các thị trấn khác ở miền Trung. Tổng thống nước này khi ấy đã tuyên bố để quốc tang 3 ngày, tưởng niệm các nạn nhân thiệt mạng trong trận động đất. Khung cảnh trận động đất khi ấy đáng sợ như ngày tận thế, mặt đất rung chuyển, bầu trời thì sấm chớp, giông gió, những tòa nhà cao tầng đu đưa như những món đồ chơi của trẻ nhỏ. Trong khi đó, một ngôi nhà cao tầng đang xây dựng thì lắc lư chực chờ đổ sập bất cứ lúc nào. Thế mới thấy, trước cơn thịnh nộ của mẹ thiên nhiên, loài người chúng ta trở nên nhỏ bé và mong manh, đúng không nào các bạn? Trung Quốc. Trận động đất mạnh 6,8 độ Richter làm rung chuyển huyện Lô Định, tỉnh Tứ Xuyên, miền Tây Nam Trung Quốc vào tháng 9 2022 đã khiến ít nhất 65 người thiệt mạng, 248 người bị thương và 12 người mất tích. Trận động đất cũng đã ảnh hưởng đến hơn 110.000 người, làm hư hại hơn 50.000 ngôi nhà, làm hỏng nhiều đường xá, hệ thống thông tin liên lạc, điện, nước và các cơ sở hạ tầng khác với các mức độ khác nhau, cũng như gây ra nhiều thảm họa thứ cấp như lở đất, sạt núi, tràn nước lòng sông. Trong trận động đất, rất nhiều hình ảnh được camera quay lại có thể làm bạn đau xót cho người dân khi rơi vào thảm cảnh này. Điển hình trong ngôi nhà này, khi xảy ra chấn động, người phụ nữ có thể chạy ra, nhưng đứa trẻ thì không, và thế là cả hai ôm nhau chỉ để khóc, cầu nguyện với hy vọng vượt qua được kiếp nạn. Còn những em học sinh thì chỉ biết lấy những quyển tập để che đầu khi xảy ra động đất. Hay những tòa nhà vốn dĩ chúng ta nghĩ rằng không gì có thể tác động được, nhưng lại rất dễ dàng sụp đổ trước sự hoang mang của người dân.
Alaska. Dù sống ở một quốc gia thường xảy ra động đất, nhưng người dân thành phố Anchorage, bang Alaska đã phải bàng hoàng trước trận động đất 7,1 độ Richter diễn ra vào cuối năm 2018. Bởi sự nghiêm trọng và đáng sợ mà nó gây ra, cảnh tượng hỗn loạn được ghi lại ở khắp nơi và chắc rằng bạn chưa bao giờ nhìn thấy trước đây. Mọi người tháo chạy ra khỏi nhà. Tại trường học, các học sinh buộc phải ẩn nấp dưới bàn học để được an toàn. Xe cộ mắc kẹt trên những con đường bị đổ sập, sụt lún, rạn nứt loang lỗ, hàng hóa rơi vãi khắp nơi trong các cửa hàng. Các luật sư hoảng loạn chui xuống dưới bàn khi phòng xử án bất ngờ rung chuyển. Tất cả các căn nhà nằm trong khu vực động đất đều có chung số phận có thể diễn tả bằng cụm từ hoang tàn và đổ nát. Nepal. Năm 2015, một trận động đất 7,9 độ Richter được cho là mạnh nhất trong gần 100 năm qua đã làm rung chuyển miền trung Nepal, khiến ít nhất 1.200 người thiệt mạng, gây hư hại nghiêm trọng ở nước này và một số khu vực ở Ấn Độ. Tại thủ đô Kathmandu, nhiều tòa nhà biến thành đống gạch vụn trong nháy mắt, kể cả các công trình tôn giáo. Rất nhiều hình ảnh chia sẻ cho thấy tất cả đều bình thường trước cơn cuồng nộ của mẹ thiên nhiên. Mọi thứ bắt đầu lắc mạnh hơn, cảnh đổ sập khắp nơi, mọi người đổ chạy ra đến đường, mọi thứ còn tồi tệ hơn. Nhiều người bị thương nằm la liệt, kẻ la người khóc, những người phụ nữ ôm nhau ngồi khóc, một cảnh tượng rất hỗn loạn mà may mắn là người Việt Nam ta chưa bao giờ phải trải qua. Indonesia. Ngày 21 tháng 11 2022 là ngày đau buồn của thị trấn Cianjur, tỉnh Tây Java, Indonesia, khi trận động đất 5,6 độ Richter đã cướp đi sinh mạng 268 người. Trận động đất có cường độ không lớn nhưng lại gây thiệt hại rất nặng nề. Cùng với 268 người chết thì có 151 người bị mất tích, hơn 1.000 người bị thương, 3.000 ngôi nhà sập đổ hoàn toàn, 13.000 người buộc phải sơ tán khẩn cấp. Điều đáng buồn là hầu hết những nạn nhân thương vong là trẻ em. Trước đó, năm 2018, trận động đất mạnh 7,5 độ Richter tấn công Sulawesi, Indonesia, cũng đã làm chết 4.340 người, 10.679 người bị thương và 667 người mất tích. Vào năm 2004, một trận động đất mạnh 9,1 độ Richter ngoài khơi đảo Sumatra ở miền Bắc nước này đã gây ra một cơn sóng thần ập vào 14 quốc gia, khiến 226.000 người thiệt mạng. Và vừa mới đầu năm 2023, Indonesia đã hứng chịu một trận động đất mạnh 7,6 độ ở ngoài khơi quần đảo Tanimbar. Trận động đất khiến người dân trong khu vực hoảng sợ, rời bỏ nhà cửa. Dù không có sóng thần xảy ra, nhưng hình ảnh từ người dân chia sẻ, trận động đất cũng phá hủy rất nhiều căn nhà và gây thiệt hại không hề nhỏ đối với nền kinh tế của quốc gia này. Philippines. Nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương, Philippines là một trong số các quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của thiên tai. Mỗi năm không chỉ hứng chịu hàng trăm cơn bão, với những cái tên một thời ám ảnh cả trong giấc ngủ của người dân, như siêu bão Haiyan năm 2013, với sức tàn phá được cho là lớn gấp 10 lần quả bom nguyên tử mà Mỹ ném xuống thành phố Hiroshima, Nhật Bản vào năm 1945. Không chỉ bão, Philippines còn có cả những trận động đất đáng sợ không kém, như trận động đất ở Bohol năm 2013. Đây được xem là trận động đất kinh hoàng nhất ở Philippines kể từ trận động đất ở Luzon năm 1990. Trận động đất diễn ra khi mọi người vẫn đang làm việc, sinh hoạt giải trí bình thường, và khi mặt đất rung chuyển, tất cả đồ vật bị đổ ngã, hư hỏng, mọi người chỉ biết tháo chạy khỏi những căn nhà để mong được an toàn cho bản thân. Mặc dù vậy, vẫn có hơn 200 người không may tử vong do trận động đất. Chưa dừng lại ở đó, năm 2019, trận động đất 6,9 độ Richter ở Mindanao, Philippines cũng đã khiến hàng nghìn tòa nhà bị phá hủy và làm ít nhất 13 người thiệt mạng, 210 người bị thương. Nhật Bản. Nhật Bản nổi tiếng là quốc gia thường xuyên trải qua trận động đất và sóng thần. Khủng khiếp nhất chính là trận động đất năm 2011.
Mặc dù 12 năm đã trôi qua kể từ sau thảm họa, nhưng ký ức về những ngày tháng kinh hoàng đó vẫn không phai nhạt trong tâm trí của người dân Nhật. Trận động đất xảy đến khi mọi người vẫn đang làm việc, hàng loạt các rung chuyển cực mạnh diễn ra, nhưng kỳ lạ là gần như không có bất cứ ngôi nhà nào bị sập khi trận động đất xảy ra. Mọi điều tồi tệ chỉ ập đến khi sóng thần xuất hiện. Từ ngoài khơi, hòn đảo Honsukon, cơn sóng thần cao đến 40 m ập vào đất liền, di chuyển với tốc độ 700 km/h, phá hủy mọi thứ trên đường đi của nó. Hẳn các bạn vẫn chưa quên hình ảnh những dòng nước cuồn cuộn làm nhà cửa đổ sập, tàu thuyền bị cuốn lên đất liền, đường xá ngập trong bùn đất và mảnh vỡ. Một cảnh tượng tan hoang chưa từng thấy, khiến cả thế giới phải rùng mình. Hậu quả mà nó để lại đến nỗi 4 năm sau thảm họa, gần 230.000 người dân vẫn không được trở về nhà. Theo thống kê, có trên 15.000 người đã thiệt mạng, với 2.572 người mất tích và bị cho là đã chết sau thảm họa. Nhiều thị trấn bị xóa sổ khỏi bản đồ. Chính phủ Nhật Bản ước tính thiệt hại tài chính lên tới khoảng 16,9 nghìn tỷ yên, còn Ngân hàng Thế giới thì cho rằng có thể lên tới 235 tỷ đô, khiến nó trở thành thảm họa thiên nhiên tốn kém nhất trong lịch sử thế giới. Theo bạn thì trận động đất ở quốc gia nào là đáng sợ nhất? Hãy comment câu trả lời của bạn cho mọi người biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!